Về nhà đi con tập 21 giờ lịch chiếu đến 21 giờ ngày 9 tháng 5 trên VTV1. Tập 21 Về nhà đi con sẽ được trực tiếp phát sóng lúc 21 giờ 0 phút ngày 9 tháng 5 năm 2019 trên kênh VTV1 và ứng dụng VTV Giải trí với link xem full. Về nhà đi con được phát sóng vào 21 giờ hàng ngày từ thứ Nhì đến thứ Sáu trên kênh VTV1. Tuy nhiên, tối ngày 6 tháng 5, VTV1 phát sóng chương trình Giai điệu tự hào tháng 5 với chủ đề Ý chí và con đường. Theo lịch phát sóng của VTV, Về nhà đi con tập 21 sẽ rời lịch chiếu đến 21 giờ ngày 9 tháng 5. Trước đó, theo lịch cũ, 21 giờ ngày 6 tháng 5 Về nhà đi con tập 21 sẽ lên sóng. Trong đoạn trích Về nhà đi con tập 21 sẽ có thêm nhiều diễn biến thú vị. Khải Trọng Hùng bắt đầu nổi máu ghen khi ngày càng nghi ngờ Huệ Thu Quỳnh có mối quan hệ ngoài luồng với người yêu cũ Tiến Lộc. Trong tập 20 Về nhà đi con, Khải Trọng Hùng vô tình phát hiện ra sự thật vị khách quen thường xuyên đến quán tìm Huệ Thu Quỳnh chính là người yêu cũ của cô. Trong lúc đến nhà ông Sơn, Khải Trọng Hùng vô tình nghe được cuộc trò chuyện giữa hai chị em Huệ Thu Quỳnh. Tình cũ không rủ cũng tới, em chỉ sợ chị gặp ông ấy xong lại xao động thì chết. Chị phải cẩn thận, Thư Bảo Thanh nhắc nhở Huệ. Tuy nhiên, Huệ khẳng định rằng hiện hai cô và người yêu cũ đều đã có gia đình riêng nên thừa biết giới hạn nên tránh. Dẫu vậy, Thư vẫn chép miệng tiếc rẻ, bây giờ gặp lại anh ấy em cũng thấy tiếc ấy chứ. Sau khi nghe được cuộc trò chuyện này của vợ và em gái, Khải càng có thêm bằng chứng để ghen tuông. Anh ta mỉa mai vợ sợ chuyện khuất tất, sợ bị tóm. Cũng từ đây, Khải ăn nói cục cằn hơn với vợ. Anh thường xuyên đến quán của Huệ để giám sát. Thậm chí, Khải còn khó chịu khi Huệ ăn mặc đẹp. Bên cạnh đó, khi gặp tình cũ của vợ, Khải không ngần ngại nói thẳng, ông anh thích ăn đồ ở đây hay là thích bà chủ. Chính vì vậy, trong tập 21, sau khi biết được chuyện tình cũ thường xuyên đến tìm gặp Huệ Thu Quỳnh, Khải Trọng Hùng về nhà gắt gỏng, nói bóng gió, còn lắp cả camera giám sát vợ. Tình cũ không rủ cũng đến. Trông thằng đấy đẹp trai bóng bẩy, điều kiện thế cơ mà. Cô nhìn lại cô xem dạo gần đây hồn vía cứ ở trên mây ấy. Quần là áo lượn, tôi xà vào thì cô lại hất ra ngay, như thế là thế nào? Khải bực dọc nói với vợ. Cuộc sống của Huệ ngày càng tù túng, ngột ngạt, chẳng khác gì bị giam lỏng. Cô làm cái gì mà thở hổn hển vậy? Gọi video ngay cho tôi. Khải quát lên khi gọi điện cho Huệ. Huệ chỉ biết nhẫn nhịn trả lời, em đang đi ship hàng cho khách. Anh cứ thử leo lên mấy tầng nhà xem có mệt không.
Bên cạnh đó, anh cũng thường xuyên gọi cho em gái nhớ trông chừng, theo sát chị dâu không rời nửa giây. Trong một tình huống khác, sau khi vay ông bà ngoại 250 triệu đồng hùn vốn kinh doanh với bạn, vừa mới mở shop không lâu, Thư Bảo Thanh về nhà khóc lóc vì lại bị lừa. Dương Bảo Hân mắng chị một vừa hai phải thôi, làm ăn thì thất bát, nợ thì như chúa trổm, giờ lại còn về nhà gắt gỏng với bố à. Trong lúc buồn bực, Thư tìm vào ba giải sầu. Tại đây cô bị một người đàn ông lạ cưa cẩm, gây sự. Thấy Thư xinh xắn, hắn liền mon men đến làm quen, muốn dụ dỗ Thư. Thế nhưng, Thư không thèm ngoái hoài gì đến hắn. Hắn ta cầm tiền nhét vào ngực Thư khiến cô nổi điên lên, giáng ngay một cái tát vào má tên đàn ông nọ. Hắn ta định lao vào đánh lại Thư, đúng lúc đó Trường xuất hiện giải cứu anh Thư. Về nhà đi con là bộ phim kể về cuộc sống của một gia đình gồm cha và 3 người con gái Thu Huệ, anh Thư, Ánh Dương mồ côi mẹ từ thuở nhỏ. Ba chị em gái mỗi người đều có tính cách, lối sống hoàn toàn khác nhau. Chị cả Thu Huệ giờ vờ Thu Quỳnh dịu dàng, điềm đạm, cô hai anh Thư giờ vờ Bảo Thanh xinh đẹp, sắc sảo, thực dụng. Cô út Ánh Dương giờ vờ Bảo Hân mục trực, hoang dã, sống như một cậu con trai. Cả ba chị em đều gặp phải những biến cố của riêng mình, nhưng họ may mắn khi có chung một điểm tựa là ông Sơn, nghệ sĩ ưu tú Trung Anh. Một người bố tận tụy, hết mực yêu thương các con. Sau nhiều biến cố, cuối cùng, ba cô con gái đều nhận ra hạnh phúc lớn nhất mà họ có được chính là một người bố luôn sẵn sàng bao bọc và nói: về nhà đi con bất cứ khi nào họ cần một mái ấm. Dẫu tình cảm cha con nhiều lần có nguy cơ rạn nứt do những khác biệt về quan điểm giữa các thế hệ, nhưng cuối cùng, cả ba người con gái của ông Sơn đều nhận ra rằng hạnh phúc lớn nhất mà họ có được chính là một người bố luôn sẵn sàng dang vòng tay rộng lớn chở che, bao bọc khi họ vấp ngã, đau khổ và tuyệt vọng. Về nhà đi con sẽ được phát sóng vào 21 giờ 0 phút từ thứ 2 đến thứ 6 hàng tuần trên kênh VTV1.